Người phụ nữ ở bên người đàn ông 5 năm, nhưng anh ta chẳng bao giờ cho cô ấy lấy một xu. Giờ chia tay rồi, anh ta lại muốn đưa hết tiền cho cô ấy. Hôm đó, Lâm Ngọc Giao tan làm về nhà, lại đụng mặt Lục Giang Đình. Ngọc Giao, làm gì mà dám động tay động chân giữa phố? Đừng ép tôi tống anh vào đồn. Lục Giang Đình sợ người qua đường để ý, không dám lại gần cô ấy nữa. Ngọc Giao, hôm nay anh nhận lương rồi. Chúc mừng anh. Lại có thể mua đồ ngon cho mẹ con Phương Tình rồi. Anh nhận lương, chẳng liên quan gì tới họ. Đây là tiền của hai ta. Ngọc Giao, anh dẫn em đi mua quần áo nhé. Lâm Ngọc Giao không nhịn được cười. Lời kiếp trước nằm mơ cũng muốn nghe. Kiếp này lại nghe thấy. Khi tôi cần, anh không có. Xin lỗi nhé. Giờ tôi không thiếu quần áo mặc nữa. Tại anh không tốt. Tại anh chẳng có bản lĩnh. Đây, anh mua cho em bộ quần áo. Em trả lại bộ của Phó Hoài Nghĩa đi. Anh yên tâm. Tiền bộ quần áo đó tôi trả anh ta lâu rồi. Thật không? Tốt quá. Anh biết ngay mà. Em chẳng có gì với anh ta. Em chỉ quan tâm anh. Nhà Phương Tình, đường ở đằng kia. Đừng bám theo tôi nữa, hiểu chưa? Anh đến tìm em mà. Nếu anh thật sự thấy có lỗi với tôi, thì đừng tìm tôi nữa. Anh còn dám quấy rầy tôi sẽ tìm tới ông Vương nhà anh. Hai người đang giằng co thì phía sau bỗng vang lên một giọng nói. Giang Đình, Ngọc Giao. Cả hai quay lại, thấy Phương Tình dắt theo con trai Vương Thần. Nhìn thấy họ, Lục Giang Đình khẽ nhíu mày. Anh cứ nghĩ chăm sóc họ là việc anh phải làm. Nhưng giờ đây, lòng anh thoáng chút bực bội. Giang Đình, Ngọc Giao, hai người đi dạo phố à? Không, anh ấy đến tìm hai người đấy. Đúng rồi, anh ấy vừa nhận lương. Bảo là mua quần áo mới cho Thần Thần. Lục Giang Đình sốc nhìn Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao cười khẽ, quay người bỏ đi. Lục Giang Đình định đuổi theo, bị Vương Thần níu ống quần. Chú Lục, thật không? Tuyệt quá. Cháu sắp có quần áo mới mặc rồi. Giang Đình, anh chiều nó quá rồi. Trẻ con lớn nhanh lắm. Anh mua nhiều thế, sang năm nó mặc không vừa. Phí của hết. Lục Giang Đình định mở miệng nói gì đó. Phương Tình lại bảo, Thần Thần, còn không mau cảm ơn. Chú Lục, cảm ơn chú Lục. Lục Giang Đình chỉ biết cười gượng. Tôi biết phía trước có bán đồ trẻ em. Rẻ lắm, trẻ con mà. Không cần mua đồ xịn quá. Nói đến nước này, Lục Giang Đình đành ngậm ngùi đồng ý. Sau đó, Phương Tình dẫn Lục Giang Đình đi mua quần áo cho Vương Thần. Bảo là rẻ, mà cũng tốn 8 đồng. Thôi kệ, ai bảo tôi nợ họ. Mua quần áo xong ra ngoài, Lục Giang Đình nghĩ tới nghĩ lui, quyết định nói chuyện thẳng với Phương Tình. Đi bộ chừng 10 mấy phút, tới công viên gần đó. Giang Đình, tối nào tôi cũng dẫn Thần Thần ra đây chơi một lát. Dù nó không có bố, nhưng tôi sẽ cho Vương Thần đủ đầy như những đứa có cả cha mẹ. Tôi sẽ cho nó đủ sự quan tâm. Lời này khiến Lục Giang Đình cảm động. Lại thấy cô ấy nuôi con một mình không dễ. Lời định nói suýt nữa nuốt lại. Không thể để Ngọc Giao hiểu lầm nữa. Nói vẫn phải nói. Chị dâu, giờ Thần Thần học trường miễn phí. Chị có công việc ổn định, có thu nhập rồi. Với năng lực của chị, chắc chắn chăm sóc Thần Thần tốt. Sau này tôi có thể ít qua lại. Tiền tôi cho chị không cần trả. Nợ chị cũng chẳng cần trả tôi tự lo được. Chỉ là sau này lương tôi phải đưa Ngọc Giao quản. Bên tôi đều thế. Cưới nhau rồi, tiền đàn ông phải nộp. Sau này có khó khăn, anh bỗng nhớ tới Lâm Ngọc Giao. Nhớ những lời cô ấy nói khi biết anh đưa tiền cho Phương Tình. Anh bảo, nếu Phương Tình thật sự khó khăn, không thể tìm anh vay, nên tìm Ngọc Giao mà vay. Chị nếu có khó khăn, vay Ngọc Giao nhé. Sau này anh không cầm tiền nữa, đưa hết cho Ngọc Giao quản. Đầu Phương Tình ong ong. Nửa tháng trước, sếp của Lục Giang Đình tìm Phương Tình nói quê không như thành phố lớn, đủ thứ tinh tế, nhiều định kiến ngập tràn.
Tôi một mình nuôi con, bị đành phải lên Nam Thành kiếm sống. Không ngờ lại gây phiền cho Giang Đình nhiều thế. Vài nơi vùng núi xa xôi. Cô có nhiều chuyện không hay. Chính quyền cũng khó quản. Lên đây sống là tốt. Giang Đình là người trọng tình trọng nghĩa. Kiến Quân hy sinh rồi. Anh ấy chăm sóc hai người là lẽ thường, nhưng anh ấy cũng có cuộc sống riêng. Chăm sóc chút thì được. Nhưng hai người cũng phải giữ chừng mực. Đừng làm phiền gia đình người ta. Anh ấy nghèo đến mức phải vay khắp nơi. Bị người ta đuổi đòi tới tận cổng đơn vị. Xấu mặt lắm, đúng không? Thế là không nên. Tôi sẽ chú ý. Hai người khó khăn, chúng tôi không bỏ mặc đâu. Chuyện học hành của thằng bé, công việc của chị, chúng tôi sẽ tìm cách lo. Thế là sếp anh ấy xin cho con trai cô ấy xuất học miễn phí, đi học cùng lũ trẻ trong khu. Sau đó còn sắp xếp việc làm cho cô ấy. Công việc cũng ổn. Nhân viên bán hàng ở trạm lương thực, 1 tháng 70 đồng. Sau này lương còn tăng. Phải nói là mọi thứ đều tốt. Chẳng có gì để phàn nàn. Nhưng Lục Giang Đình nghe nói, sau này muốn sống tử tế với Lâm Ngọc Giao. Để Lâm Ngọc Giao quản gia. Cô ấy tức đến phát điên. Hắn muốn phủi. Thế này sao được chứ? Vậy à, tốt thôi. Cũng nên thế thật. Giang Đình, anh phải tôn trọng Ngọc Giao nhiều hơn. Từ nay việc gì cũng ưu tiên cô ấy. Đàn ông mà, nhường vợ thế này chẳng mất mặt. Lục Giang Đình mặt đầy mãn nguyện. Tôi biết ngay mà. Ngọc Giao đâu phải loại người họ nói. Giờ tôi có việc làm ổn rồi. Chuyện học hành của thằng bé cũng xong. Tôi chẳng còn gì cần anh giúp nữa. Giang Đình, tôi sẽ không làm phiền. Còn nếu anh thật sự làm phiền tôi, thì qua hiệu sách tìm Ngọc Giao. Nghe cô ấy nói vậy, lòng Lục Giang Đình lại trào lên chút áy náy. Anh tự thấy mình không nên nói quá cứng. Chị dâu, có khó khăn cứ tìm tôi. Đừng tự mình gánh vác. Nhóc con, xem tao điều khiển mày thế nào. Mấy ngày qua đã phiền anh đủ nhiều rồi. Giang Đình, cảm ơn anh nhé. Chị dâu, chăm sóc chị và Thần Thần là lời tôi hứa với Kiến Quân. Là việc nên làm. Mấy hôm trước Phương Tình lại thành công khiến Lục Giang Đình đầy áy náy với cô ấy. Giờ anh ấy phải đi tìm Lâm Ngọc Giao. Lùi một bước để tiến, cô ấy tất nhiên phải tận tình giúp Lục Giang Đình làm lành. Trên đường đi, Phương Tình nghĩ về kế hoạch hoàn hảo trong đầu. Cô ấy suýt bật cười thành tiếng. Ngọc Giao đang bận lắm. Lâm Ngọc Giao quay lại, thấy ngay Phương Tình. Chỉ thấy xui xẻo. Tôi giờ làm nhân viên bán hàng ở trạm lương thực. Làm theo chế độ luân phiên. Hôm nay đến lượt tôi nghỉ, nên tôi qua tìm cô. Muốn mua sách thì tự lấy. Lấy xong ra quầy phía trước trả tiền. Giờ làm việc không nói chuyện riêng. Sao mà, Lưu Diệc Hoan được nghỉ luân phiên, còn Chu Tĩnh thì đi đón con. Trong tiệm chỉ còn mỗi cô ấy, mà Phương Tình chọn đúng lúc này đến. Ngọc Giao à, Giang Đình yêu cô thật đấy. Giữa hai người có chút hiểu lầm vì tôi. Tôi có thể giải thích. Tôi muốn xem thử Phương Tình này. Trong hồ lô chứa thuốc gì? Cô muốn nói gì? Chuyện học hành của con tôi đã xong. Được học cùng đám trẻ trong khu quân đội. Không mất học phí. Trường đó còn lo cơm trưa. Cũng miễn phí luôn. Tiết kiệm khối việc. Chúc mừng. Trước kia sếp của Kiến Quân biết tôi gặp khó, còn giúp tôi giải quyết chuyện công việc. Lâm Ngọc Giao biết mấy chuyện này. Kiếp trước cô ấy từng làm ầm lên, sau đó cấp trên cũng lo việc làm cho Phương Tình. Nhưng cô ta chẳng chịu yên phận. Chưa đầy nửa năm đã làm mất việc. Giờ mọi khó khăn của tôi đều giải quyết xong. Từ nay tôi sẽ chăm chỉ làm việc, nuôi thằng bé tử tế. Tôi chẳng cầu gì hơn. Không giàu sang phú quý, nhưng giờ tôi chắc chắn hơn khối người. Cô thấy đúng không? Rồi sao nữa? Khó khăn của tôi hết rồi đấy. Sau này tôi không tìm hai người nhờ vả nữa.
Ngọc Giao, cô với Giang Đình hạnh phúc nhé. Tôi chúc hai người trăm năm. Lục Giang Đình là người đàn ông tốt nhất cô ta với tới. Sao có thể buông tay được? Tôi chẳng mắc lừa cô đâu. Phương Tình, cô có bao giờ nghĩ thật ra người Lục Giang Đình yêu là cô không? Gì cơ? Không thể nào. Sao lại không thể? Làm sao mà được? Lúc này Phương Tình chắc vừa ngạc nhiên vừa háo hức. Đáng tiếc anh ấy tự ti, thiếu can đảm. Thế thì tôi sẽ cho anh ấy đủ dũng khí. Cô nghĩ tôi kiên quyết đòi hủy hôn với anh ấy vì sao? Thật sự chỉ vì chút tiền đó. Lục Giang Đình tiền đổ vô lượng. Giờ nhìn thì hơn 1.000 đồng là nhiều. Nhưng so với con người anh ấy thì sao? Rồi sao nữa? Nghĩ xem nào. Hơn 1.000 đồng thì là gì? Nên tôi kiên quyết hủy hôn. Chẳng phải vì tiền, mà là không muốn nửa đời sau gắn bó với người không thật lòng thích mình. Để giữ đàn ông chăm sóc mình. Phương Tình chạy tới trước mặt vợ chưa cưới cũ của anh ta cầu hòa. Ai ngờ vợ chưa cưới cũ lại bảo cô ấy người anh ta thích là cô ấy. Phương Tình, cô có nghĩ tới không? Thật ra Lục Giang Đình yêu cô đấy. Hả? Sao có thể chứ? Nghĩ đi nào. Tôi kiên quyết hủy hôn với anh ấy. Không phải vì tiền, mà không muốn nửa đời còn lại gắn với người không thật lòng thích mình. Thích mà ăn được à? Một thùng vàng to đùng đặt trước mặt Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao lại dám nói thích với cô ta. Cười chết mất. Ngọc Giao, đừng nóng tính mà. Ai cũng thấy Giang Đình thích cô. Tình cảm 3 năm của hai người. Sao cô lại bảo anh ấy thích người khác? Chị dâu đâu phải người ngoài. Thế, ý tôi là anh ấy thích cô, thì cô không phải người ngoài. Ngọc Giao, cô đừng nói bậy. Tôi hơn anh ấy mấy tuổi. Tôi còn từng kết hôn, sinh con. Một góa phụ. Sao anh ấy thích tôi được? Đúng thế, anh ấy cũng nghĩ vậy. Cô là góa phụ, vợ của bạn anh ấy. Sao anh ấy có thể thích cô? Sao anh ấy dám thích cô? Anh ấy sợ người ta biết sẽ bị chọc lưng, nên cứ đè nén tình cảm của mình. Lén lút, chẳng dám để ai hay. Chỉ viện cờ báo đáp đồng chí Vương Kiến Quân để quan tâm cô và thân thần. Phương Tình không kìm được, mắt tròn xoe, nhìn cô ấy đầy khó tin. Sao có thể chứ? Sao lại không thể? Cô nghĩ xem, nếu thật chỉ để báo đáp, sao anh ấy không đi báo hiếu bố mẹ Vương Kiến Quân? Sao anh ấy không làm con hiếu thảo cho bố mẹ đồng chí Vương Kiến Quân? Sao chỉ tốt với mỗi cô thôi, đúng không? Lúc này nội tâm Phương Tình vừa mừng vừa rối. Cô ấy vẫn thấy không thể, nhưng lại mong đó là thật. Đáng tiếc anh ấy giấu sâu thế cũng không qua mắt tôi. Tôi lớn lên cùng anh ấy từ nhỏ. Tôi hiểu anh ấy nhất. Nghe cô ấy nói vậy, Phương Tình như được tiếp thêm tự tin. Tình cảm 3 năm của cô với anh ấy. Cô cũng thích anh ấy đúng không? Trước kia chắc chắn là thích. Nhưng tôi không thích bị phản bội. Mỗi lần tôi với cô mâu thuẫn, anh ấy luôn vô thức bênh cô, bảo cô khó khăn thế nào. Tôi nhìn thấu anh ấy rồi. Đã không kiên định chọn tôi, thì tôi cũng chẳng cần anh ấy. Ngọc Giao, cô nói thật chứ? Những gì cô nói là thật. Anh ấy thích cô. Đáng tiếc đạo đức anh ấy quá nặng. Không dám để ai biết. Không dám bước qua ranh giới. Hai người sống tử tế với nhau đi. Đừng tới làm phiền tôi nữa. Lời Lâm Ngọc Giao khiến tim Phương Tình suýt nhảy ra khỏi cổ. Hóa ra Lục Giang Đình thích mình. Nếu vượt qua được rào cản đạo đức, anh ấy đấu tranh vì mình, thì liệu anh ấy có thể vô tư chăm sóc mình và thân thân không? Ý nghĩ này vừa lóe lên, Phương Tình dạo dực không chịu nổi, tay luống cuống chẳng biết để đâu. Chỉ nói với Lâm Ngọc Giao một câu đi đây, rồi vội vàng chạy khỏi tiệm sách.
Lúc này Chu Tĩnh đón con gái về. Lúc tôi ra ngoài vừa nãy, hình như thấy Phương Tình tới. Có phải không? Ừ, đúng rồi. Cô ta đến làm gì? Lại gây rối với cô à? Không, cô ta tới nối lại tôi với Lục Giang Đình. Hả? Cái gì cơ? Cô ta mà nối lại cho cô với Lục Giang Đình. Chắc không phải đang âm mưu gì đâu nhỉ? Chắc là có, nhưng tôi không mắc bẫy. Còn làm cô ta hoang mang luôn. Lâm Ngọc Giao kể ngắn gọn cho cô ấy nghe. Chuyện vừa rồi, cô nói thế này. Cô ta còn tưởng mình quyến rũ lắm cơ. Nếu cô ta tin thật, chẳng phải sẽ bám dính Lục Giang Đình luôn sao? Vậy Lục Giang Đình sẽ không quấy rầy cô nữa. Đợi họ cưới nhau, tôi nhất định gói cái phong bì to cho cô ta. Hôm đó Lâm Ngọc Giao gặp Tống Tần, bàn chuyện hợp tác. Ngọc Giao, báo cáo doanh số quý đầu của sách cô ra rồi. Không hot lắm, nhưng cũng không tệ. Với tác giả mới, doanh số thế này là rất ổn rồi. Cảm ơn chị Tần, tôi sẽ tiếp tục viết sách hay hơn. Lúc bàn giá cho cuốn sách này, nhớ đừng đồng ý bán đứt. Bán đứt là bán rẻ đấy. Cô chọn chia phần trăm, thế mới đảm bảo lợi nhuận cao nhất. Chỉ là tiền về chậm hơn chút. Cô giờ không gấp rút tiền bạc đúng không? Tống Tần đại diện lợi ích nhà xuất bản. Lâm Ngọc Giao không ngờ những lời này. Tống Tần lại nói với cô. Được, tôi nghe chị. Chị giải thích, cảm ơn chị. Thật thú vị. Thật ra tôi cũng có chút tư tâm. Tôi muốn hợp tác lâu dài với cô. Dĩ nhiên muốn đấu tranh lợi ích cho cô. Nhưng rốt cuộc nhà xuất bản trả lương cho tôi. Có vài lời tôi không tiện nói, tôi hiểu mà. Bàn giá là sếp họ tôi nói. Sau nửa tiếng giằng co, cuối cùng bản quyền định ở 10%. Đợi sếp đi rồi. Tống Tần khẽ nói với cô ấy, được 10% là tốt lắm rồi. Bên này tác giả mới. Hiếm ai được chia phần trăm cao thế. Con phải cảm ơn chị Tần vừa giúp tôi nói đỡ. Giờ cô chỉ cần ký hợp đồng là xong. Lúc ký tên, Tống Tần ngạc nhiên nhìn cây bút trong tay Lâm Ngọc Giao. Trời ơi, cô chịu mua cái này à? Chị Tần, sao thế? Cái này đắt kinh khủng, tôi cũng muốn mua lắm. Một là tiếc tiền, hai là lời đợi hàng. Cái này đắt lắm hả? Cô không biết à? Cô lấy đâu ra vậy? Người ta cho tôi. Anh ấy bảo chẳng tốn tiền. Đơn vị phát miễn phí. Gì cơ? Mau nói tôi nghe. Đơn vị nào? Tốt thế. Một cây bút bằng mấy tháng lương của tôi. Đắt vậy thật hả? Chứ sao? Nhìn xem đây là nhãn gì? Chắc họ cầm nhầm thôi. Tôi sẽ hỏi lại sau. Phó Hoài Nghĩa này chẳng phải bảo đơn vị phát sao? Hôm đó Lâm Ngọc Giao chuẩn bị xuống lầu, gửi bản thảo cuốn tiểu thuyết thứ hai. Vừa tới cầu thang tầng 4, đụng ngay Phó Hoài Nghĩa. Anh Phó, gần đây anh lại đi nhiệm vụ à? Nhận một nhiệm vụ, bận bịu gần 1 tháng. Ở trong núi, ăn ở chẳng tiện lắm. Thế thì vất vả thật. Việc nặng nhọc đều để bọn trẻ đi làm. Bọn anh giờ đúng là lứa trẻ đó. Cố vài năm nữa là ổn. Giao Giao, em ra ngoài à? Em phải đi giao bản thảo cho nhà xuất bản. À đúng rồi, anh Phó. Anh đợi tí, em chạy lên một lát rồi xuống tìm anh. Nói xong, cô ấy vội chạy lên lầu. Tim Phó Hoài Nghĩa đập thình thịch. Lòng mừng dạo dực, hồi hộp nắm chặt tay. Lúc này Lâm Ngọc Giao từ trên lầu xuống. Trên tay cầm một túi nhỏ xinh xắn. Cô ấy định tặng quà mình sao? Anh Phó, cây bút lần trước anh cho em. Lâm Ngọc Giao mở túi bút ra, lấy cây bút bên trong. Chị Tần bảo em cái bút này đắt lắm. Chắc không phải đơn vị anh phát đâu nhỉ? Phó Hoài Nghĩa mí môi ngượng ngùng. Em nghĩ rồi, em không thể nhận món quà quý thế này. Anh tặng em cứ giữ lấy là được. Chẳng liên quan gì tới tiền, nhưng nó đắt lắm mà. Không đắt đâu, với anh thì không. Em xứng đáng với thứ tốt nhất. Lâm Ngọc Giao ngẩn ngơ nhìn anh ấy. Xin lỗi, anh không cố ý lừa em. Anh sợ em không nhận, nên nói là đơn vị phát. Không sao, cây bút này đẹp lắm. Em thích lắm luôn. Đây là món quà đắt nhất, cũng quý nhất em từng được nhận. Cảm ơn anh. Thế cái túi bút này tặng anh được không? Hả? Cái này em tự may vụng về thôi. Chẳng đáng tiền, để hôm nào em mua cái xịn cho anh. Mua ngoài làm sao bằng tự tay may. Mỗi mũi kim mỗi đường chỉ là tâm huyết của em. Anh muốn cái này. Thế thì, được thôi.